Chúng ta hãy xem cách chúng ta có thể sử dụng học tăng cường để điều khiển tàu đổ bộ mặt trăng hoặc cho các bài toán học tăng cường khác. Ý tưởng chính là chúng ta sẽ huấn luyện một mạng neuron để tính toán hoặc để xấp xỉ hàm giá trị trạng thái hành động Q của SA, và điều đó sẽ cho phép chúng ta chọn các hành động tốt. Hãy xem cách nó hoạt động. Trung tâm của thuật toán học là chúng ta sẽ huấn luyện một mạng neuron mà đầu vào là trạng thái hiện tại và hành động hiện tại và tính toán hoặc xấp xỉ Q của SA. Cụ thể, đối với tàu đổ bộ mặt trăng, chúng ta sẽ lấy trạng thái S và bất kỳ hành động A nào và đặt chúng lại với nhau. Cụ thể, trạng thái là danh sách 8 con số mà chúng ta đã thấy trước đó. Vì vậy, bạn có x, y, x chấm, y chấm, theta, theta chấm và sau đó L cho biết các chân có chạm đất hay không. Vì vậy, đó là một danh sách 8 con số để mô tả trạng thái. Sau đó, cuối cùng, chúng ta có 4 hành động khả thi, không làm gì, trái, chính hoặc động cơ chính và phải. Và chúng ta có thể mã hóa bất kỳ hành động nào trong số 4 hành động đó bằng cách sử dụng vector đặc trưng một nóng. Vì vậy, nếu hành động là hành động đầu tiên, chúng ta có thể mã hóa nó bằng 1, 0, 0, 0. Hoặc nếu đó là hành động thứ hai để kích hoạt động cơ đẩy bên trái, chúng ta có thể mã hóa nó là 0, 1, 0, 0. Vì vậy, danh sách 12 con số này, 8 con số cho trạng thái, và sau đó 4 con số, mã hóa một nóng của hành động, là đầu vào chúng ta sẽ đưa vào mạng neuron. Và tôi sẽ gọi cái này. Sau đó, chúng ta sẽ lấy 12 con số này và đưa chúng vào một mạng neuron với, chẳng hạn, 64 đơn vị trong lớp ẩn đầu tiên, 64 đơn vị trong lớp ẩn thứ hai, và sau đó một đầu ra duy nhất trong lớp đầu ra. Và nhiệm vụ của mạng neuron là xuất ra Q của SA, hàm giá trị trạng thái hành động cho tàu đổ bộ mặt trăng, cho đầu vào S và A. Và bởi vì chúng ta sẽ sử dụng các thuật toán huấn luyện mạng neuron trong một chút nữa, tôi cũng sẽ gọi giá trị Q của SA này là giá trị mục tiêu Y mà sẽ huấn luyện mạng neuron để xấp xỉ. Hãy chú ý rằng tôi đã nói học tăng cường khác với học có giám sát. Nhưng những gì chúng ta sẽ làm không phải là nhập một trạng thái và đầu ra một hành động. Những gì chúng ta sẽ làm là nhập một cặp trạng thái hành động và cố gắng xuất ra Q của SA. Và sử dụng một mạng neuron bên trong thuật toán học tăng cường theo cách này sẽ hoạt động khá tốt. Chúng ta sẽ xem chi tiết sau một chút. Vì vậy, đừng lo lắng nếu nó chưa có ý nghĩa. Nhưng nếu bạn có thể huấn luyện một mạng neuron với các lựa chọn tham số thích hợp trong các lớp ẩn và trong lớp đầu ra để cung cấp cho bạn các ước tính tốt về Q, thì bất cứ khi nào tàu đổ bộ mặt trăng của bạn ở một trạng thái S, sau đó, bạn có thể sử dụng mạng neuron để tính toán Q của SA cho tất cả 4 hành động. Bạn có thể tính toán Q của S không làm gì, Q của S trái, Q của S chính, Q của S phải. Và sau đó cuối cùng, bất kỳ giá trị nào trong số này có giá trị cao nhất, bạn sẽ chọn hành động A tương ứng. Ví dụ, nếu trong số 4 giá trị này, Q của S chính là lớn nhất, thì bạn sẽ quyết định kích hoạt động cơ chính của tàu đổ bộ mặt trăng. Vì vậy, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để bạn huấn luyện một mạng neuron để xuất ra Q? Hóa ra phương pháp sẽ là sử dụng các phương trình Bellman để tạo ra một tập huấn luyện với nhiều ví dụ X và Y, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng học có giám sát, chính xác như bạn đã học trong khóa học thứ hai khi chúng ta nói về mạng neuron. Để học, sử dụng học có giám sát, một ánh xạ từ X đến Y, đó là một ánh xạ từ cặp trạng thái hành động đến giá trị mục tiêu này, Q. Nhưng làm thế nào để bạn có được một tập huấn luyện với các giá trị cho X và Y mà sau đó bạn có thể huấn luyện một mạng neuron? Hãy xem xét. Vì vậy, đây là phương trình Bellman, Q của SA bằng L của S cộng với gamma max trên A phẩy Q của S phẩy A phẩy. Vì vậy, vế phải là những gì bạn muốn Q của SA bằng. Vì vậy, tôi sẽ gọi giá trị này ở phía bên tay phải là Y, và đầu vào cho mạng neuron là một trạng thái và một hành động. Vì vậy, tôi sẽ gọi đó là X. Và nhiệm vụ của một mạng neuron là đầu vào X, đó là đầu vào một cặp trạng thái hành động, và cố gắng dự đoán chính xác giá trị ở bên phải sẽ là bao nhiêu.
Vì vậy, trong học có giám sát, chúng ta đã huấn luyện một mạng neuron để học một hàm F phụ thuộc vào một loạt các tham số vic F và B, các tham số của các lớp khác nhau của mạng neuron. Và đó là nhiệm vụ của mạng neuron để đầu vào X và hy vọng tôi sẽ xuất ra một cái gì đó gần với giá trị mục tiêu Y. Vậy câu hỏi là làm thế nào chúng ta có thể tạo ra một tập huấn luyện với các giá trị X và Y? Cho một mạng neuron mới để học hỏi. Đây là những gì chúng ta sẽ làm. Chúng ta sẽ sử dụng tàu đổ bộ mặt trăng và chỉ cần thử thực hiện các hành động khác nhau trong đó. Nếu chúng ta chưa có một chính sách tốt, chúng ta sẽ thực hiện các hành động một cách ngẫu nhiên, kích hoạt động cơ đẩy bên trái, kích hoạt động cơ đẩy bên phải, kích hoạt động cơ chính, không làm gì cả. Và bằng cách thử những thứ khác nhau trong trình mô phỏng tàu đổ bộ mặt trăng, chúng ta sẽ quan sát rất nhiều ví dụ về khi chúng ta ở một trạng thái nào đó. Và chúng ta đã thực hiện một số hành động, có thể là một hành động tốt, có thể là một hành động tồi tệ, dù sao đi nữa. Và sau đó, chúng ta nhận được một số phần thưởng L của S cho việc ở trong trạng thái đó. Và do hành động của chúng ta đã đến một trạng thái mới S phẩy. Khi bạn thực hiện các hành động khác nhau trong tàu đổ bộ mặt trăng, bạn sẽ thấy những S, A, L của S phẩy, và chúng ta gọi chúng là các bộ trong mã Python nhiều lần. Ví dụ, có thể một lần bạn đang ở một trạng thái S nào đó, và để cho cái này một chỉ số, tôi sẽ gọi cái này là S1. Và bạn tình cờ thực hiện một số hành động A1, đây có thể là không làm gì, động cơ đẩy chính bên trái hoặc bên phải. Kết quả là bạn nhận được một số phần thưởng, và bạn kết thúc ở một trạng thái S1. Và có thể một thời điểm khác, bạn đang ở một trạng thái S2 khác, bạn đã thực hiện một số hành động khác, có thể là hành động tốt, có thể là hành động xấu, có thể là bất kỳ hành động nào trong số 4 hành động. Và bạn đã nhận được phần thưởng, và sau đó bạn đã kết thúc với S2, và cứ như vậy, nhiều lần. Và có thể bạn đã thực hiện việc này 10.000 lần, hoặc thậm chí hơn 10.000 lần. Vì vậy, bạn sẽ lưu lại không chỉ S1, A1, VV, mà lên đến S10.000, A10.000. Hóa ra mỗi danh sách 4 phần tử này, mỗi bộ này sẽ đủ để tạo ra một ví dụ huấn luyện duy nhất. X1, Y1. Cụ thể, đây là cách bạn làm điều đó. Có 4 phần tử trong bộ đầu tiên này. 2 phần tử đầu tiên sẽ được sử dụng để tính toán X1, và 2 phần tử còn lại sẽ được sử dụng để tính toán Y1. Cụ thể, X1 sẽ chỉ là S1, A1 gộp lại. S1 sẽ là 8 con số, trạng thái của tàu đổ bộ mặt trăng. A1 sẽ là 4 con số, mã hóa một nóng của bất kỳ hành động nào. Và Y1 sẽ được tính bằng cách sử dụng vế phải của phương trình Bellman. Cụ thể, phương trình Bellman nói rằng khi bạn nhập S1A1, bạn muốn Q của S1A1 là vế phải này, bằng L của S1 cộng với gamma max trên A phẩy của Q của S1A phẩy. Và lưu ý rằng 2 phần tử của bộ ở bên phải cung cấp cho bạn đủ thông tin để tính toán điều này. Bạn biết R của S1 là gì? Đó là phần thưởng bạn đã lưu ở đây, cộng với hệ số chiết khấu gamma nhân với max trên tất cả các hành động A phẩy của Q của S1. Đó là trạng thái bạn đã đến trong ví dụ này. Và sau đó lấy max trên tất cả các hành động có thể A phẩy. Và vì vậy tôi sẽ gọi đây là Y1. Và khi bạn tính toán điều này, đây sẽ là một số như 12,5 hoặc 17 hoặc 0,5 hoặc một số khác. Và chúng ta sẽ lưu số đó ở đây là Y1 để cặp X1. Y1 này trở thành ví dụ giao dịch đầu tiên trong tập dữ liệu nhỏ mà chúng ta đang tính toán. Bây giờ bạn có thể thắc mắc, đợi đã, Q của S phẩy A phẩy hoặc Q của S phẩy 1A phẩy đến từ đâu? Chả ban đầu, chúng ta không biết hàm Q là gì. Nhưng hóa ra khi bạn không biết hàm Q là gì, bạn có thể bắt đầu bằng cách đưa ra một dự đoán hoàn toàn ngẫu nhiên cho hàm Q là gì. Và chúng ta sẽ thấy trên slide tiếp theo rằng thuật toán vẫn sẽ hoạt động. Nhưng trong mỗi bước, Q ở đây sẽ chỉ là một dự đoán nào đó sẽ tốt hơn theo thời gian. Hóa ra, về hàm Q thực tế là gì?
Hãy xem ví dụ thứ hai. Nếu bạn có trải nghiệm thứ hai khi bạn ở trạng thái S2, thực hiện hành động A2, nhận được phần thưởng đó và sau đó chuyển sang trạng thái đó, thì chúng ta sẽ tạo một ví dụ huấn luyện thứ hai trong tập dữ liệu này. X2 trong đó đầu vào bây giờ là S2, A2. Vì vậy, hai phần tử đầu tiên đi đến tính toán đầu vào X, và sau đó Y2 sẽ bằng L của S2 cộng với gamma max trên A phẩy. Q của S phẩy 2, A phẩy. Và bất kể con số này là bao nhiêu, Y2, chúng ta đặt cái này ở đây trong tập huấn luyện nhỏ nhưng đang phát triển của chúng ta. Và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi có thể bạn kết thúc với 10.000 ví dụ huấn luyện với các cặp XY này. Và những gì chúng ta sẽ thấy sau này là chúng ta thực sự sẽ lấy tập huấn luyện này, trong đó X là đầu vào với 12 đặc trưng và Y chỉ là các con số. Và chúng ta sẽ huấn luyện một mạng neuron với, chẳng hạn, lối bình phương trung bình để cố gắng dự đoán Y như một hàm của đầu vào X. Vì vậy, những gì tôi mô tả ở đây chỉ là một phần của thuật toán học mà chúng ta sẽ sử dụng. Hãy đặt tất cả lại với nhau trên slide tiếp theo và xem tất cả kết hợp lại thành một thuật toán duy nhất như thế nào. Vì vậy, hãy xem thuật toán đầy đủ để học hàm quy là như thế nào. Đầu tiên, chúng ta sẽ lấy mạng neuron của chúng ta và khởi tạo tất cả các tham số của mạng neuron một cách ngẫu nhiên. Ban đầu chúng ta không biết hàm quy là gì, vì vậy hãy chọn các giá trị hoàn toàn ngẫu nhiên của các trọng số và chúng ta sẽ giả vờ rằng mạng neuron này là dự đoán ngẫu nhiên ban đầu của chúng ta cho hàm quy. Điều này hơi giống như khi bạn đang huấn luyện hồi quy tuyến tính, và bạn sẽ khởi tạo tất cả các tham số một cách ngẫu nhiên và sau đó sử dụng gradient descent để cải thiện các tham số. Khởi tạo ngẫu nhiên cho bây giờ là ổn. Điều quan trọng là liệu thuật toán có thể từ từ cải thiện các tham số để có được ước tính tốt hơn hay không. Tiếp theo, chúng ta sẽ lặp đi lặp lại những điều sau đây. Chúng ta sẽ thực hiện các hành động trong tàu đổ bộ mặt trăng. Vì vậy, hãy bay nó xung quanh một cách ngẫu nhiên, thực hiện một số hành động tốt, thực hiện một số hành động xấu, dù sao cũng được. Nhưng bạn nhận được rất nhiều bộ này khi nó ở một trạng thái nào đó. Bạn đã thực hiện một số hành động A, nhận được phần thưởng L của S, và bạn đã đến một trạng thái S phẩy. Và những gì chúng ta sẽ làm là lưu trữ 10.000 ví dụ gần đây nhất của các bộ này. Khi bạn chạy thuật toán này, bạn sẽ thấy rất nhiều bước trong tàu đổ bộ mặt trăng, có thể hàng trăm nghìn bước. Nhưng để đảm bảo chúng ta không sử dụng quá nhiều bộ nhớ máy tính, thông lệ phổ biến là chỉ nhớ 10.000 bộ gần đây nhất mà chúng ta đã thấy khi thực hiện các hành động trong MDP. Kỹ thuật lưu trữ các ví dụ gần đây nhất này đôi khi được gọi là bộ đệm phát lại trong một thuật toán học tăng cường. Vì vậy, bây giờ, chúng ta chỉ bay tàu đổ bộ mặt trăng một cách ngẫu nhiên, đôi khi bị rơi, đôi khi không, và nhận được những bộ này làm kinh nghiệm cho thuật toán học của chúng ta. Thỉnh thoảng sau đó, chúng ta sẽ huấn luyện mạng neuron. Để huấn luyện mạng neuron, đây là những gì chúng ta sẽ làm. Chúng ta sẽ xem xét 10.000 bộ gần đây nhất mà chúng ta đã lưu và tạo ra. Một tập huấn luyện gồm 10.000 ví dụ. Vì vậy, tập huấn luyện cần rất nhiều cặp X và Y, và đối với các ví dụ huấn luyện của chúng ta, X sẽ là SA từ phần này của bộ. Vì vậy, nó sẽ là một danh sách 12 con số, 8 con số cho trạng thái và 4 con số cho mã hóa một nóng của hành động. Và giá trị mục tiêu mà chúng ta muốn một mạng neuron cố gắng dự đoán sẽ là Y bằng L của S cộng với gamma max của A phẩy Q của S phẩy A phẩy. Làm thế nào để chúng ta có được giá trị Q này? Chà, ban đầu là mạng neuron này mà chúng ta đã khởi tạo ngẫu nhiên. Vì vậy, nó có thể không phải là một dự đoán rất tốt, nhưng đó là một dự đoán. Sau khi tạo 10.000 ví dụ huấn luyện này, chúng ta sẽ có các ví dụ huấn luyện x1, y1 đến x10.000, y10.000. Và vì vậy chúng ta sẽ huấn luyện một mạng neuron. Và tôi sẽ gọi mạng neuron mới là Q mới, sao cho Q mới của FA học để xấp xỉ Y. Vì vậy, đây chính xác là huấn luyện mạng neuron đó để xuất ra F với các tham số với kép và B để đầu vào X để cố gắng xấp xỉ giá trị mục tiêu Y.
Bây giờ, mạng neuron này sẽ là một ước tính tốt hơn một chút về hàm quy hoặc hàm giá trị hành động trạng thái nên là gì. Và vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là chúng ta sẽ lấy quy và đặt nó thành mạng neuron mới này mà chúng ta vừa học được. Nhiều ý tưởng trong thuật toán này là do min và cộng sự. Và hóa ra nếu bạn chạy thuật toán này, nơi bạn bắt đầu với một dự đoán thực sự ngẫu nhiên về hàm quy, nhưng sử dụng các phương trình Bellman để liên tục cố gắng cải thiện các ước tính về hàm quy, thì bằng cách thực hiện điều này nhiều lần, thực hiện nhiều hành động, huấn luyện một mô hình, điều đó sẽ cải thiện dự đoán của bạn cho hàm quy. Và vì vậy đối với mô hình tiếp theo bạn huấn luyện, bây giờ bạn có một ước tính tốt hơn một chút về hàm quy là gì. Và sau đó mô hình tiếp theo bạn huấn luyện sẽ còn tốt hơn nữa. Và khi bạn cập nhật quy bằng quy mới, thì lần tiếp theo bạn huấn luyện một mô hình, quy của S'(A' sẽ là một ước tính tốt hơn nữa. Và vì vậy khi bạn chạy thuật toán này trên mọi lần lặp, quy của S'(A' hy vọng trở thành một ước tính tốt hơn nữa về hàm quy. Vì vậy khi bạn chạy thuật toán đủ lâu, điều này thực sự sẽ trở thành một ước tính khá tốt về giá trị thực của quy của SA, để sau đó bạn có thể sử dụng điều này để chọn các hành động hy vọng tốt cho MDP. Thuật toán bạn vừa thấy đôi khi được gọi là thuật toán DQN, viết tắt của Deep Quy Network, mạng quy sâu. Bởi vì bạn đang sử dụng học sâu, một mạng neuron, để huấn luyện một mô hình để học hàm quy, do đó DQN hoặc mạng quy sâu, DQ sử dụng một mạng neuron. Và nếu bạn sử dụng thuật toán như tôi đã mô tả, nó sẽ hoạt động khá ổn trên tàu đổ bộ mặt trăng. Có thể sẽ mất nhiều thời gian để hội tụ, có thể nó sẽ không hạ cánh hoàn hảo, nhưng nó sẽ hoạt động. Nhưng hóa ra với một vài cải tiến cho thuật toán, nó có thể hoạt động tốt hơn nhiều. Vì vậy, trong một vài video tiếp theo, chúng ta hãy xem xét một số cải tiến cho thuật